các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Có thể nói rằng xung quanh chúng ta có rất nhiều điều mà khoa học hay là dùng những cái lý thuyết về kỹ thuật hay là về tự nhiên, vật lý, khoa học để có thể giải thích thì không thể giải thích được. Và ngày nay chúng ta sẽ đến với có một bài post ở trên Facebook. Mình thấy bạn này có đăng một bài viết ở trên nhóm về khoa học tâm linh. Bạn có thắc mắc về cái vấn đề của người thân của bạn Thủy Savia này, thì bạn có một người bạn đang du học tại Nhật, và người bạn này thì đang gặp một vấn đề trục trặc ở bên Nhật. Và trong video ngày nay chúng ta hãy xem cái trục trặc đó như thế nào và vì sao lại không thể dùng khoa học để giải thích được. Bạn Thủy Savia có chia sẻ một bài viết vào ngày 27 tháng 4 vào lúc 21 giờ 03 phút, một bài viết trên trang cá nhân của Thủy Savia. Rồi chúng ta hãy xem. Bạn ấy có viết rằng bạn em tên là Nguyễn Phương Trường Vi. Vào 16 giờ ngày 26 tháng 4 thì có một hiện tượng rất lạ giống như là bị ma nhập. Và đến 3 giờ sáng ngày 27 tháng 4 thì bị nhập vào và không rõ nguyên nhân. Bây giờ thì nửa tỉnh nửa mơ, vật vã hành hạ bản thân và cứ đòi chết. Chúng em có đi chùa nhưng nhà chùa trả về vì bên Nhật đang mùa dịch corona rất là cao. Và bọn em thì đang ở bệnh viện cầm cự và đang chờ để mua vé máy bay cho bạn về nước. Vì chúng em đều chuyển nhà và đều đang học đến tháng 4 vừa rồi nên không thể cầm cự đến ngày để có thể trở về Việt Nam. Và khẩn mong các tấm lòng hảo tâm đóng góp cho bạn em có thể trở về bên bố mẹ để khám sát bệnh tình. Và hiện tại thì bạn em đang được cấp cứu trong tình trạng rất yếu và khó nói được có qua khỏi hay không, mà bố mẹ bạn lại không có tiền nên bạn đang rất khổ sở. Rồi bạn có chia sẻ một chút về thông tin hoàn cảnh. Nhưng cái vấn đề đó thì mình không lạ bàn ở đây, mình chỉ nói đến cái trường hợp mà bạn còn đăng tải một số cái video. Chúng ta cùng reaction ngày hôm nay. Đây là cái số thẻ để chuyển tiền. Đây là cái khung cảnh ở trong bệnh viện ở bên Nhật. Chúng ta cùng xem luôn video nhé. Nhưng mà tao không chỗ nơi đây, nhất định không chỗ ở đây. Tao cứ không chỗ nơi đây. Mày cho nó về đi. Mày cho nó về. Tao biết mày khổ, tao biết nhà mày khổ, nhưng mà không được ở đây, tao không được ở đây nữa. Thả ra đi anh tôi. Thì mày cho nó về đi, tôi thay nữa không là được việc đâu. Tao không có bạn, nhưng mà tao đủ sức đi cùng mày. Cùng mày yêu làm tao giết được, tao giết tôi được. Đâu có nên sống trên đời này. Trong đoạn video rồi các bạn có thể thấy rằng cái bạn nữ mà bạn của bạn Thủy Savia này là bạn gái mặc áo màu hồng, có đang khóc và đang nói chuyện điện thoại với một ai đó. Cái nội dung thì trong video các bạn cũng có nghe thấy rồi, mình cũng sẽ không làm bàn nữa. Chúng ta xem tiếp video tiếp theo.
Rồi, sau cái bài viết của bạn Thủy Savia có chia sẻ ngày 27 tháng 4, tức là ngày hôm kia, hôm nay là 29 rồi. Đây, bạn có update đây này. Em là Thủy, bạn của Vi. Hiện chúng em nhiều ngày không ngủ được nên không cầm điện thoại để nghe điện thoại hay nhắn tin với mọi người. Em rất cảm ơn vì sự cảm thông của mọi người. Giờ bọn em đang ở trong đồn cảnh sát vì bệnh viện không nhận nên đành phải báo cảnh sát để tìm bệnh viện khác cho Vi. Có gì em sẽ thông báo cho tình hình mọi người sau. Rồi, thực ra là mình không biết ngay từ đầu bài viết này, và mình thấy bài viết của một bạn khác là người bạn của bạn này có chia sẻ trong một nhóm, có hỏi về cái trường hợp này thì xử lý như thế nào. Chúng ta hãy xem nhé. Rồi, mình có thấy bài viết này ở trong nhóm Kinh Sinh Hộ, một nhóm cũng có những cái giải đáp về tâm linh. Bạn nào dùng Facebook thì chắc là cũng biết đến nhóm này, họ khá là nổi tiếng. Rồi, thì lại mình thấy cái bài viết của Dung Monsu chia sẻ lại bài viết của Thủy Savia. Bạn con tên là Nguyễn Phương Trường Vi, sinh ngày 1 tháng 2 năm 1999. Ngày động tâm là ngày hôm kia, ngày 27 tháng 4. Bạn này là du học sinh Nhật, có nhiều hiện tượng như là bị nhiều người thay phiên nhập và bị thời gian rất là dài và đang trong tình trạng rất là yếu bệnh viện. Đây là ảnh của bạn Vi, các bạn trong video clip. Và bạn ông này hú gây ra bắn cả người. Rồi, như vậy thì các bạn có thể thấy rằng đây là có những hiện tượng mà chúng ta rất hay gặp. Không biết ở nước ngoài như nào, hiện tại bạn này thì đang sinh sống ở Nhật. Thành ra mà cái việc để thỉnh chùa hay là thỉnh kinh có vẻ rất là khó luôn. Và thấy là cũng đang bạn này cũng đang kêu gọi là để ủng hộ để có thể đưa bạn đi về nước. Trời, tình trạng này không biết đưa về nước kiểu gì. Ở đây em xin thông báo cho những người quan tâm, giờ Vi đang xét nghiệm để cách ly và chữa trị ở bệnh viện Toshima Ipashi và bác sĩ không cho gặp. Cơ thể rất yếu vì những ngày không ăn không ngủ. Gia đình Vi cũng như là mẹ em các bạn đang hết sức nhờ thầy làm lễ. Còn Vi như nào thì chưa biết. Rồi, còn chuyện về nước thì đại sứ quán chưa có câu trả lời vì phải chờ máy bay. Rồi, chúng ta xem ở bên kịch Sinh Hội này thì xem thế nào. Mình thấy cũng có khá nhiều người có mách cho cách để đây, ví dụ như một Facebook tên là Văn Toàn có dấu tích của admin, có luận về cái quẻ này, quy mỗi biến khuê, quẻ này là xảo hổ và đều động chủ về điều quái dị lạ thường, chuẩn động chủ về sự hoảng sợ biến ly là cái càng nở ra. Cái đoạn này đọc không hiểu lắm. Đây, đại khái là thầy Văn Toàn này có hướng dẫn cách để xử lý này. Nên quẻ này có cách xử lý như sau. Giờ bảo người nhà ra ngoại mộ. Giờ bảo người nhà ra ngoại mộ đời thứ 2, thứ 3 mua đồ cúng rồi ra tạ mộ. Thứ hai là gia đình nên nhờ thắp hương xin các vị ở gia tiên ở nhà. Thứ ba, ở chỗ bạn nếu ở phía Tây Bắc, chỗ mình đang ở có chùa nào của Nhật thì tới đó xin cho bạn mình. Và ở trong đó có bán tượng Phật thì chú rồi nên mua cho bạn của bạn treo. Cái này nên làm luôn. Và điều thứ tư, khi mà đã đỡ rồi thì nên hỏi lại bộ quẻ để bố trí lại nội thất trong nhà. Dưới này thì có một thầy nữa. Mình cứ đoán là có dấu tích là thầy chứ mình cũng không biết Facebook này là ai. Nó sẽ là chủ tốt nên hỏi bên Nhật thì ngoại của anh chính là quê nhà tự động có hiệu quả. Hỏi xem gia đình có làm điều gì ảnh hưởng đến thờ tự hay không. Đấy rồi. Rất là nhiều người có luận được quẻ đây. Nhiều lắm.
mà mình thấy các bạn này bạn chia sẻ được hợp lý này. Trước hết là gia đình và người thân cứ đưa bạn ấy đến thẳng bệnh viện để khám, và nếu không phát hiện ra bất thường về dịch tễ, sinh hóa, khoa nội, khoa ngoại thì chuyển qua thần kinh học, và không nên vội vàng. Bạn đừng chần chừ để bệnh nhân ở nhà, giả sử bị dại thì kéo dài đến vài ngày. Nói chung ở trong này thì cũng có nhiều cái giải đáp về tâm linh, và cũng có nhiều giải đáp mà thiên về khoa học. Như là mình thấy cách xử lý là đừng để bệnh nhân ở nhà này và cho đi bệnh viện thì cũng là một hướng xử lý đúng. Trước hết là chúng ta cứ có thể can thiệp bằng y tế, khoa học trước. Còn những cái vấn đề sau này chúng ta vẫn có thể làm được như một cái biện pháp để gọi là trấn an tâm lý chẳng hạn. Rồi, bạn nào đã gặp tình huống như này, như bạn Thủy Safia và trong video clip thì có thể để lại phần comment bình luận bên dưới video. Chúng ta cùng thảo luận về vấn đề này dưới góc nhìn khoa học. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.